các bạn có thể nhìn thấy, quan sát, có thể cảm nhận được cái tự nhiên chỉ trong vòng 5 ngày 4 đêm. Theo thầy nghĩ là choáng ngợp, thật sự là choáng ngợp. Có nhiều cái nó làm mình bất ngờ lắm, tại vì có nhiều cái mình chưa thấy bao giờ. Cái gì thầy hả? Vương liền. Nhưng mà cô nghĩ cái cung đường đó là phải gọi là cung đường lịch sử luôn. Bởi vì thầy còn cảm nhận được bây giờ thôi đó. Đó là gì ta? Đó là cái sự ẩm ướt khi leo núi. Cái sự ẩm ướt khi mà về cái ký túc xá mà để nghỉ ngơi á. Và cái thứ hai là cái sự mà sung sướng khi mà đi xuống những cái bãi biển. Đó là những ký ức mà họ đã Nhiều người là có cặp đôi liền trong chuyến đi. Và hiện nay thì ở Việt Nam mình có khoảng hơn 300 loài lưỡng cư. Bò sát thì hơn 400 loài bò sát. Và nếu cá nước ngọt thì nghĩ ít nhất phải 900 loài. Nó được ghi nhận cho đến hiện nay thì hơn 1.500 loài cá biển mà nằm ở gần bờ. Hiện nay ở Việt Nam thì có khoảng chừng 1.300 tới 1.400 các đài thực vật, bao gồm rêu, địa tiễn và giác tiễn. Những loài mà thực vật có mạch á, thì theo em biết là bây giờ có khoảng 14.000 loài. Mình đi thực tập tài nguyên đa dạng sinh học, mình ra ngoài thiên nhiên á, lúc này lúc kia. Cái lúc mình thấy trời mây trắng, trời xanh thì nó đẹp, nhưng mà những nơi đó mà như khi trời mưa nó cũng có cái đẹp riêng. Đây là miền ký ức tươi đẹp, là những chuyến hành trình phiêu lưu khám phá kéo dài từ quá khứ xa xôi đến hiện tại của nhiều thế hệ giáo viên, sinh viên sinh học công nghệ sinh học của Trường Đại học Khoa học Sài Gòn, nay là Trường Đại học Khoa học Tự nhiên thành phố Hồ Chí Minh. Chào mừng mọi người đến với chuyến đi lịch sử mang tên Thực tập Tài nguyên đa dạng sinh học. Theo thầy hiểu biết của thầy thì cái chuyện mà sinh viên đi thực địa này chắc khởi đầu từ những cái chắc cách đây cũng hơn 60 năm rồi đó. Asia Foundation đó thì họ tài trợ cho phát triển văn hóa, giáo dục, kinh tế của miền Nam. Thì nó có một cái phần về giáo dục họ tài trợ để xây dựng một chương trình nghiên cứu, không phải nghiên cứu nữa mà giáo dục về tự nhiên cho những giáo viên về sinh học. Thì cái chương trình đó được xây dựng ví dụ như là đi ra ngoài tự nhiên xem như là sinh vật biển nè, hoặc là cây cỏ nè, ở núi cao như Đà Lạt, Lang Biang, hoặc là sinh vật biển ở Nha Trang. Thì chương trình đó họ cũng thiết kế 10 ngày, thầy nghĩ cỡ 10 ngày. Thì thầy nghĩ sau cái đợt mà gọi là mình nếu dùng ngôn ngữ bây giờ gọi là tập huấn hồi đó thì sau này thì chắc là thầy cô của bên sinh học á, là của trường Đại học Khoa học nè, thì mới xây dựng cái chương trình về thực tập thiên nhiên cho sinh viên của mình. Thì dựa trên cái cơ sở đó, đến nay thì khi mà tổ chức lại theo những địa điểm mới, những cái cập nhật những nội dung mới, thì do thầy và một số thầy cô như thầy Hoàng Việt, cô Lăng Thi và một số thầy cô trong bộ môn sinh thái và sinh học tiến hóa thì cũng xây dựng thiết kế cho nó cập nhật hơn, là từ năm 2015 đến nay thực 10 năm. Và trong 10 năm đó thì cũng tổ chức được ít nhất là 23 đợt thực địa cho sinh viên, mỗi đợt là chắc cũng khoảng hơn 100 sinh viên. Thì có lúc thì thường tổ chức hè, có một số tổ chức vào mùa xuân khoảng tháng 2. Trước khi đi mới đầu là em thấy là em nghĩ là như đi du lịch thôi, nhưng mà sau đó thì sau cái buổi học lý thuyết thì em ý thức được đây là đi học và em phải chuẩn bị một cái gì đó cho những buổi học sắp tới của em. Cái xe của chúng ta là cái xe mà đa dạng nhất trong tổng số 4 xe ha các bạn. Tại xe của chúng ta là nguồn gốc xuất xứ của chúng ta là bao gồm nhiều khóa khác nhau. Bữa trước là cô có nhắc rồi ha, chúng ta phải đem áo mưa. Thứ nhất là để giữ cho cái vật dụng của chúng ta nó không có bị ướt, thứ hai nữa là cho bản thân của chúng ta nó không có bị ướt. Hôm nay mới là cái ngày đầu tiên thôi ha. Xe 1, xe 2 mấy bạn lên ha. Gọi là đại là cá trắng nhưng mà nó có cái tên của nó, cá he rồi cá đỏ đuôi tùm lum.
theo nhóm, không có tách biệt ra đi một mình riêng nha. Bị gì không thầy? Hả? Bóp thử đi, nói cho nghe. Cái này á thầy. Không, cái bóp của ông trời kìa, bóp thử. Thấy không? Thấy là nước không? Nhớ không? Mày thấy người ta đem lên tóc đi. Đó, bóp một thời gian nào. Có một cái điều cực kỳ em thích nhất đó là đi tới mỗi nơi mình sẽ được hửi những cái mùi. Như ở Cát Tiên thì mình sẽ hưởng những cái mùi như là cái mùi cây mà dạng cây khô trong nó thời tiết ẩm. Rồi có mùi nữa không? Không biết nữa. Biết gì không? Biết như cái lá lốt gì đó. Lá lốt. Hùng cái hùng lá lốt rồi, hùng bò đi. Nãy giờ tôi gạ hoài vậy mà ai cũng khác, nó không ăn được. Mình sẽ trở ra bến phà để mình tập hợp lại, và mình qua phà mình lên xe mình đi. Cô nghĩ cái chuyến đi của cô chắc lúc đó cô năm 2 ha, thì dường như là năm 1996. Lúc đó là năm 1999, cô chuẩn bị thi đại học. Thế thì lúc mà vào khoa này thì cũng cái năm đó luôn đọc được một cái bài báo, cô nhớ là đăng trên báo Tuổi Trẻ luôn, nói về cái chuyến thực địa mà mới đi hôm rồi đó. Là lúc đó là có một cái anh sinh viên ở trong cái đoàn đi đó là học trò của cậu cô. Và cái bài viết về cái chuyến thực địa đấy kèm theo những cái hình mà nó hấp dẫn đến nỗi cô quyết định là mình đã chọn đúng rồi. Cô nhớ là thầy Tòng đứng ở cái ngã ba ở trên Lang Biang gọi là ban rượu để mà thêm sức cho những cái người mà từ trên đỉnh núi xuống. Cái chuyến đi đấy nó không những học được rất là nhiều thứ mà mình còn phát hiện ra các thầy cô thật sự ra không có phải lúc nào cũng là những người rất là xa cách, rất là kiểu như bây giờ trẻ nó hay nói là cao cao tại thượng, mà cũng là những người rất là gần gũi, rất là chăm sóc cho sinh viên. Và nó cũng là cái giống như là cái đích để cô hướng tới trên cái con đường làm những người thầy vậy. Cô cũng giờ cũng cố sức chăm sóc cho các bạn nhỏ giống như là thầy cô ngày xưa đã chăm sóc cho cô. Hôm nay mới là cái ngày đầu tiên thôi mấy em ha. Chúng ta còn tới 4-5 ngày ở phía sau. Đó, nhưng mà cái đai này mặt trong là không có lông này nè, mặt ngoài có lông mà có lông. Nếu mà có thứ tỷ lệ em đâu có biết nó lớn rồi nè. Bông này nè. Bông mà chịu mình chụm lại bông này. Chụp xíu rồi đó. Thì cái mẫu nó được lưu ở bảo tàng Paris, thì thầy Hộ mới qua lục cái mẫu thời mà ta lấy thời Pháp á, rồi mới vẽ lại. Nên là thầy vẽ không? Này, VH3 là của thầy Hộ vẽ. Tới cái ngày thứ hai mà em ấn tượng là đi leo núi. Cái ý là ngồi đó trước giờ em chỉ ngồi trên xe thôi, nhưng mà em không có đi bộ bao giờ để lên cái đỉnh núi đó hết. Giờ chúng ta sẽ đi lên đỉnh núi Lang Biang, chúng ta không có đi cái gì liên quan tới cái đỉnh radar hết mềm ha. Khi đi thì đường đi khá là xa, chúng ta đi lên đi xuống thì cũng khoảng 14 cây. Do đó các bạn nhắm sức mình đi được tới đâu thì chúng ta đi, không nên quá sức. Rồi khi mà chúng ta đi thì chúng ta mang những gì thật sự cần thiết. Thì cái chặng đường đi lên núi của chúng ta sẽ có chúng ta qua một cái rẫy cà phê, rồi sau đó chúng ta sẽ tới 2 cái quả đồi, và sau khi mà hết 2 cái quả đồi đó thì chúng ta sẽ tới một cái ngã ba. Những cái địa danh đó là do thầy cô và các anh chị trợ giảng là đặt nôm na thôi, chứ ở đó người ta không có cái bảng chỉ đường. Chụp đi. Kích là gì? Ôi trời. Kích thích là đen. Đúng rồi, kích thích. Nhủ là gì? Được một cái là thứ nhất là mình thích được đi nè, và cái thứ hai là các thầy cô cũng rất là đam mê khi mà các thầy cô đi ra ngoài tự nhiên, các thầy cô chia sẻ những cái điều của các thầy cô đó. Thế là cái này nó mà 5 năm mà giống như cái sự cộng gộp làm cho cô. Có lẽ cái môn học đó là một trong những cái môn học mà cô thích nhất trong cái thời điểm mà cô học đại học. Đời con người. Đúng rồi, cái cây đó là hôm qua cô tưởng đâu cây dưới kia phải không? Đẹp lắm ha. Chụp hình với em cái hoa rất là đẹp luôn á. Một lá mầm. Ở trên kia đó rất xe đó. Từ nhỏ tới lớn chưa bao giờ leo núi.
Và lúc đó là quyết tâm là leo tới đỉnh Lang Biang như là các bạn bây giờ. Nhưng mà lúc bây giờ thì còn bậc thang để đi lên. Lúc đó là cô nhớ rất là ấn tượng là phải đu dây lên. Cái này là cái gì? Dạ, Tử Châu. Tử Châu nha mọi người. Tử Châu nha. Cảm ơn cô. Cảm ơn cô. Cảm ơn thầy. Thì mấy bạn có thể dùng cái kính lúp này để xem coi cái cây nó như thế nào, bằng cách là bạn đưa sát cái kính này vô. Đang ra mồ hôi, đang ra hơi nước, sát nè. Rồi thấy chưa? Đẹp không? Bên đây có một cái địa y. Thì cái địa y này nó rất là thú vị ở chỗ là nó chỉ sống ở môi trường không khí trong lành, thiệt là sạch luôn. Chỉ có một xíu ô nhiễm thôi là nó mất, nó chết. Đối với em, cái ấn tượng nhất đó là việc mà leo lên núi Lang Biang ấy ạ. Lúc đầu thì nó là một cái rừng thông, nhưng mà càng lên thì cái sinh cảnh nó thay đổi dần dần. Thì nó là từ rừng thông đến rừng hỗn giao, sau đó đến rừng nhiệt đới, và mỗi cái sinh cảnh á thì đối với em là nó có một cái gì đó đặc biệt riêng. Đó cho em cảm giác là đó là một cái trải nghiệm rất là thú vị, rất là tuyệt vời. Thì thỏa được cái mà phiêu lưu mạo hiểm mà từ nhỏ mà mình đã thấy người ta có, và bây giờ mình được làm cái đó rất là thích luôn. Và khi mà đi về á, sau khi leo lên cái đỉnh Lang Biang xong mà lúc đi về thì mấy thầy cũng động viên tinh thần bằng cách là rượu nho mà học môn vi sinh làm á, và khi mà đi xuống tới ngã ba thì các thầy sẽ cho một ly rượu nho uống. Và lúc đó thời tiết lúc đó nó cũng lạnh hơn so với bây giờ, chứ tự nhiên uống cái đó thấy nó ngon vô cùng luôn. Chàm hồi xưa người ta nhuộm chàm là vậy mà cái nhóm này nó nâu quá thầy. Màu chàm nã lấy cái lá xám này. Em mà tính từ dưới chân lên là hơn nửa đường. Bây giờ đi vô tới đây xong rồi lên cái đám rừng lá rộng á, vừa khỏi cái này là lên giật lên chút rồi. Là mấy thằng lên đây rồi thầy? Không chính xác mà là 27 lần rồi. Cái chuyến mà thực tập thiên nhiên á thì là 2006, tức là khi đó là cô là sinh viên năm 2, thì là cô cũng tham gia chuyến thực tập thiên nhiên tương tự như các bạn sinh viên năm 2 hiện nay đang tham gia. Nói chung là thích lắm, đặc biệt là lên Đà Lạt, tại vì hồi đó Đà Lạt nó là một cái gì đó rất là lạ với mình. Con rắn chứ, nghĩa là con rắn á. Cái này giống như con dương mà nó ký sinh trong con côn trùng á. Qua Lang Biang thì cũng được hửi như là tinh dầu thông nè, cây nó có cái mùi như mùi sa lông bát nè, những cái mùi kiểu nhũ hương, rồi những cái loại như thầy Việt hướng dẫn thầy Việt dò những cái loại cây không nhớ tên được, cũng có những cái mùi đặc biệt. Không khí mà hít là khác với không khí mà hít, cũng là rừng ha, nhưng mà hôm qua mình hít ở dưới Cát Tiên á, cái cảm giác gì đó nó sẽ khác ở trên này. Sau khi trên này bằng hít bằng cảm giác cái lồng ngực mình á, hít vô nó cảm giác nó thoáng hơn, và mũi mình hít vô cũng cảm giác nó hơi gọi là cay nhẹ nhẹ trên mũi mình đó, là do tinh dầu thông nữa. Trong mấy cái lá thông này nè, nó tiết tinh dầu ra. Không, ở đường này là của mấy thầy hồi xưa, mấy thầy bậc tiền bối hồi xưa là ta mở của thầy Hộ, rồi sau đó thì thầy Tịch, thầy Hùng, thầy Tòng, mấy thầy đã mở. Tụi mình cho mình giới thiệu lại. Cho cái này hay lắm nè. Thấy mùi chưa? Rồi. Trời ơi, ngào ngạt vậy. Đó, thầy chứ thầy có sao mà đúng rồi, có mùi xả, có mùi chanh trọng. Có mùi chanh. Giò cái lá thử. Cái này gọi là cái này cũng một cây họ Rutace luôn, họ cam chanh. Giò cái lá thử. Thầy giác ngộ như thầy, giò thứ lưỡi chỗ không có gan, cầm vô đây không được. Em cầm đi. Đó. Dễ quá.
Rất thơm. Một điều mà em cũng thích nữa đó là được hòa mình vào cái gọi là cái vũ điệu cồng chiêng của người Cờ Hôi ạ. Thì sau mà khi mà lúc mà em hòa mình vào đó thì em thấy nó rất là vui, nó rất là có gì đó gọi là ấm áp gắn kết. Rồi và nhờ mà mấy anh chị thì em mới biết được là tùy vào dân tộc, tùy vào nơi mà họ sống thì họ có những cái bản sắc khác nhau dựa vào cái nơi mà người ta sống đó. Thì em thấy rất là tuyệt vời. Mình sẽ nhìn thấy được những cái cách sống của cái người văn hóa nó khác mình như thế nào. Họ tôn thờ thần linh và họ mô phỏng lại những cái sinh hoạt hàng ngày của mình qua những cái điệu múa. Thì cái này là thiết kế giống như mình đi thư giãn và đi ngắm thiên nhiên, hiểu không? Đường bằng đúng không này? Cũng bằng nhưng mà cũng không có dốc như hôm qua, cũng lên xuống. Ấn tượng tiếp theo của em đó chính là khi mà được về lội suối ở Bi Đúp á, thì đó giờ là em cũng nghĩ là suối nó sẽ rất là trơn, nó sẽ rất là dễ té ngã, nhưng mà sau khi mà thầy Huy đã dẫn em với các bạn đi á thì em cảm thấy nó rất là vui, kiểu nó giống như là nguyên một chuyến đi này rất nhiều thứ mà lần đầu tiên em được làm, từ leo đèo, lội suối cho tới đi tới vô rừng. Thì về cái việc lên rừng thì trong cái ngày thứ 3 em có được tìm hiểu về các loài nấm. Thì trước giờ em cứ nghĩ nấm độc thường sẽ có màu sắc sặc sỡ, nhưng không. Thời điểm năm 2 mọi thứ với cô là mênh mông, như là bước vào một cái không gian rất là rộng lớn. Mình thấy mình nhỏ bé mà mình chưa biết đặt cái góc nhìn của mình vô đâu. Còn tâm thế bây giờ thì mình vẫn thấy mình nhỏ bé, nhưng mà mình đã nhìn ra được một vài thứ ở trong đó. Ấn tượng của em trong cái chuyến đi 5 ngày 4 đêm này thì là em được đi từ lên rừng xong em được xuống biển. Về Việt Nam mình thì nó đặc trưng là cái vùng duyên hải ven biển của mình là rất là dài. Đó cũng là một cái lợi thế của Việt Nam mình. Về mặt du lịch thì nó cung cấp cho mình rất là nhiều cái quang cảnh đẹp ở những cái rạn san hô hay thảm cỏ biển. Mình có thể là tổ chức các cái tour nghỉ dưỡng rồi tham quan để mà mình lấy lại sức khỏe, mình cảm thấy vui hơn. Rồi bên cạnh đó là một cái giá trị mà ngàn xưa ngàn đời luôn rồi đó, là nó cung cấp thực phẩm cực kỳ lớn hơn rất nhiều so với cá nước ngọt. Tại vì cái trữ lượng cá biển là nó rất là dồi dào và cái nguồn sinh sản của nó cũng rất là lớn, các cái trữ lượng của nó rất là lớn. Rồi cái thứ hai là hôm em đi lặn ở Độc thì em có ấn tượng với cái việc đầu tiên là lần đầu tiên em được trải nghiệm đó là lặn ngắm san hô. Cái thực sự luôn là lúc đó mà cô Dương cô kêu em là em phải xuống, mặc dù cái chân em đau, nhưng mà đúng là em phải xuống đó thiệt, tại vì không xuống là em sẽ rất hối hận. Cái hệ sinh thái ở dưới biển nó rất là kiểu đẹp, với lại là có rất là nhiều cái màu sắc ở dưới đó. Đừng có ngủ nhiều quá, mở màn ra để coi cái cung đường ven biển của tỉnh Ninh Thuận. Anh nghĩ là loài mới thì nó cũng không quan trọng lắm, không phải là vấn đề. Mình nghiên cứu thì để mình biết được những cái loài nào mà mình chưa biết, rồi những cái giá trị của nó để mình gìn giữ nó, gìn giữ nó để mình sống chung với nó. Thì mình cũng giống như nó thôi, cũng là một sinh vật ở trên trái đất này thôi. Rồi sau khi mà chúng ta khảo sát ở hang Rái xong thì chúng ta sẽ di chuyển đi vô một cái chỗ nữa là cái bãi rùa, hay là bây giờ nó còn đặt một cái tên khác, nó gọi là công viên đá.
Thì sở dĩ nó gọi là bãi rùa là bởi vì trước kia là vào cái tháng này nè, tức là tháng 6 và tháng 7, tháng 8 thì là rùa biển nó sẽ lên cái bãi đó để nó đẻ, cho nên là cái chính sách bảo tồn của vườn quốc gia núi Chúa là tới cái khoảng thời gian đó thì người ta sẽ huy động lực lượng cũng như là cái lực lượng tình nguyện viên. Sinh viên của khoa mình những năm trước cũng có các anh chị là tham gia vô trong cái lực lượng tình nguyện viên đó. Các bạn thấy một trong những đặc điểm là những cái cây ở vùng khô hạn. Các bạn thấy những cái cây vùng này người ta hay dùng để những cây thuốc á, vùng Ninh Thuận, Bình Thuận rất nhiều. Tại sao người ta lấy cây thuốc ở những vùng này nhiều hơn những vùng khác? Đúng rồi, nếu mà nhìn cái cây này nó sâu nhiều không? Rất hạn chế sâu so với những cây những vùng khác. Tức là vì bên trong bản thân những cây những hợp chất thứ cấp nó được tạo ra rất nhiều. Để làm gì? Để nó giống như là vừa là một cái chất bảo vệ, vừa là một cái mạch dẫn nhựa để nó nuôi dưỡng cái cây đó. Thì những cây nó tích lũy rất nhiều hợp chất thứ cấp, do đó người ta dùng những hợp chất thứ cấp. Con người mình dùng hợp chất thứ cấp giống như một bài thuốc trị bệnh. Thực vật nó tạo ra rất nhiều giá trị cho nó chứ không phải là cho mình, nhưng mà mình nghiên cứu rồi mình mang cái đó ứng dụng vô trong cuộc sống, trở thành một sản phẩm để phục vụ xã hội. Công việc mà các bạn khi các bạn về tới Sài Gòn á là các bạn còn phải sáng mẫu thực vật. Cái mà đặc biệt nhất là ngoài cái chuyến đi này tìm hiểu về thiên nhiên thì em cũng có tìm hiểu được về văn hóa của một số người Chăm hay người Cờ Ho. Có những cái văn hóa rất là đẹp, cũng rất là có ý nghĩa cho từng hoạt động. Cái này là cắm sâu xuống đất nè. Đấy, mình để hở lên một ít tơ ngốt đây, ngón út mình thôi để con chuột nó chạy qua đường này nè. Đây nè. Nó đạp cái ấy nè. Thì cũng xin giới thiệu là làng nghề gốm Bào Trúc này nè, tiếng Chăm gọi là Palay Hamucho. Bào Trúc là tên cái hành chánh thôi, tên này ngày hôm nay được gọi là Bào Trúc, nhưng tên tiếng Chăm gọi là Palay Hamucho, là một cái làng nghề truyền thống cổ xưa nhất ở khu vực Đông Nam Á tồn tại đến ngày hôm nay. Cô ơi, cho con hỏi là cô làm gốm này là bao nhiêu năm rồi cô? Dạ. Cô bắt đầu làm gốm là bao nhiêu năm rồi cô? Cỡ 15 tuổi. Ông bà già dạy làm tới bây giờ 60 tuổi. 60 tuổi rồi. Cỡ 15 là bắt đầu nhồi đất nhồi đồ cho mẹ làm bắt đầu á, mẹ tập cho mình làm nhưng mấy đứa là tới tập này. Hôm nay là bao nhiêu tuổi? Hôm nay bao nhiêu tuổi? 70. 40 rồi. Thì đây. Ủa này làm gì đây? Cắm hoa hả? Việt Nam mình là một cái xứ nhiệt đới mà nằm ở Đông Nam Á, có thể gọi là một trong những nơi đa dạng trên thế giới, cho nên đó là một điều may mắn. Rồi từ cảnh quan đa dạng, sinh vật đa dạng, cho nên là Việt Nam mình rất là nhiều đa dạng sự văn hóa, nhiều dân tộc khác nhau. Cô nghĩ là sinh vật đương nhiên nó có ý nghĩa đối với con người, bởi vì cái sự đa dạng của sinh vật nó là một trong những cái nguồn mà rất là quan trọng, nó dẫn tới sự đa dạng của cái tài nguyên. Mà đa dạng của tài nguyên nó lại gắn liền với cái sự phát triển của con người, cả về mặt kinh tế lẫn về cái đời sống tinh thần. Cùng là đồi cát, nhưng mà cái điều kiện ở đây thì đối với thực vật thì nó có vẻ là nó tốt hơn so với lại ở ngoài Bào Trắng, và ở ngoài Bào Trắng thì nó tốt hơn so với ngoài Ninh Thuận. Cái đồi cát mà chúng ta đang đứng đây là các bạn thấy bên này là cát, nhưng mà bước qua đây một chút xíu là thấy là gì? Là một cánh rừng. Do nếu mà chúng ta phá đồi cát này thì chuyện gì sẽ xảy ra? Rừng sẽ lộ ra rồi chuyện gì sẽ ra tiếp? Phá rừng rồi chuyện gì sẽ ra tiếp? Thì đô thị rồi chuyện gì sẽ ra tiếp? Như vậy khi trong trường hợp đó thì chúng ta sẽ quan sát, chúng ta sẽ hiểu được rằng cái đồi cát mặc dù chỉ là một cái đồi cát trơ trụi nhưng nó đang bảo vệ thực vật bên này, và những nơi khác cũng vậy nữa. Hôm qua chúng đi trên Cam Ranh cũng có những đồi cát để bảo vệ bên trong. Nếu như chúng ta mở rộng kinh tế phát triển lên thì những gì bên trong sẽ mất đi, thì chúng ta sẽ đánh đổi giữa sinh thái và kinh tế. Thì câu hỏi đó chúng ta lựa chọn là cái nào? Câu hỏi đó để cho các bạn sắp sửa đi làm rồi, chúng ta sẽ suy nghĩ là mình sẽ làm gì để cho cái sự cân bằng. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi xuống phía bên này và chúng ta đi một vòng để chúng ta coi trực tiếp rồi ở dưới này nó như thế nào. Mấu chốt của cái chuyện giữ gìn đa dạng sinh học đó là chỉ để phục vụ cho cái giữ gìn cái đời sống của mình,
cho con người có thể sống được một cái cuộc sống rất là thoải mái, kể cả mặt vật chất lẫn mặt tinh thần. Nó giống như là một cái sự cân bằng, mọi thứ nó đều diễn ra có một cái quy luật của nó. Những cái nhỏ nó cũng có lý do để nó nhỏ, những sinh vật to lớn cũng có lý do để nó to lớn. Rồi nó có một cái sự cân bằng hài hòa với nhau một cách tự nhiên, chứ không phải là mình sắp đặt hay là gượng ép gì cả. Những sinh vật mà nó được tạo ra dưới cái quy luật của tự nhiên á, thì luôn luôn đa dạng và luôn luôn nằm ngoài cái tầm có thể tưởng tượng của con người. Chính vì vậy nó là cái nguồn bổ sung quý giá và vô cùng quan trọng để mà con người có cái nâng đỡ phía sau cho cái sự phát triển tổng thể. Cái quan trọng nhất là phải hiểu được cái giá trị của nó, mà khi mình hiểu được rồi thì cũng chẳng cần những cái khẩu hiệu đó nữa, thì mình cũng biết là mình trân trọng mặc dù nó ít hay nó nhiều. Ý là làm sao mình hiểu được cái giá trị của nhau rồi mình sống chung với nhau đúng theo cái quy trình vòng lặp của tự nhiên, những cái chu trình của tự nhiên là nó đã gìn giữ một cách hiệu quả. Khi trên thực tế nếu em giữ gìn một điều kiện môi trường tốt thì cái cuộc sống của em nó sẽ tốt. Chúng ta hiện nay một thời gian rất dài chúng ta chạy theo việc tăng diện tích và chúng ta quên mất rằng những cái cây còi cọc hoặc là những cái cây mới trồng thì nó giống như một cái đứa bé 3 tuổi vậy. Trong khi những cái rừng mà chúng ta đã đốn đi thì nó là những cái người tráng niên, cái khả năng làm việc của nó lớn hơn rất nhiều. Cho nên cô nói rất nhiều lần là phải tìm mọi cách để tăng sức khỏe của rừng. Và một trong những cái cách đó là phải tăng cái đa dạng sinh học, tăng cái mức độ tương tác giữa các cái loài ở trong cái hệ sinh thái rừng đó với nhau. Nó liên quan nhiều đến chức năng chứ không phải chỉ là đến diện tích không. Vì em nghĩ gọi là cái hướng mà bảo tồn bền vững nhất có thể là cái hướng mà mình vừa sử dụng nó cho mục đích của mình và những người khác, cho mục đích của nhân loại. Nhưng mà vì cái sử dụng đó mình có thể cho người ta thấy rõ hơn, những người khác, những người mà không trong ngành thấy rõ cái này có tác dụng và trong tương lai mình cũng sẽ sử dụng nó, cho nên là mình sẽ bảo tồn nó chứ không phải cứ ôm khư giữ. Cái cách đó là cái cách bảo tồn mình thấy là nó tốt nhất có thể. Nhiều khi môn học này có thể là phục vụ cho đối tượng là sinh viên của khoa sinh học, công nghệ sinh học, nhưng mà nó có thể phục vụ cho cái đối tượng ngoài xã hội, hay nghĩ không vấn đề gì hết. Cái này nó không có nằm trong một cánh cổng, không ai khóa cổng, tất cả đều mở cổng hết. Nhưng mà cái điểm đặc biệt của cái môn học này ở Đại học Khoa học Tự nhiên á, thì là nó được cho cái người tham gia nó được trải nghiệm những cái phản ánh thấy được từ tự nhiên qua cái tâm thức của mình, qua cái cảm giác của mình và cảm nhận qua cái xúc giác của mình. Nó sẽ được diễn biến qua 5 ngày 4 đêm. Các bạn nên thử một lần, bởi vì cô có thể đảm bảo rằng đó là cái chuyến đi này á, nó thể mang tới cho các bạn rất là nhiều thứ mà những cái chuyến đi thông thường khác hay những chuyến du lịch bình thường khác không thể mang đến cho các bạn. Chuyến đi thì có thầy cô, các chuyên gia là những người có kinh nghiệm rồi, thì mình vừa đi mình vừa nhìn nhận bằng cái đầu óc và con mắt của mình, rồi mình đặt ra những câu hỏi, rồi bên cạnh đó có những chuyên gia thì sẽ là những cái cơ hội để mình thấy được những gì mà đôi lúc mình chưa thấy được, thì chuyên gia sẽ giúp cho mình nhìn thấy và đôi lúc là mở ra cho mình nhiều cái ý tưởng mới. Khi ra ngoài thiên nhiên là mọi thứ nó sinh động và nó rất hoàn hảo, tại vì mình có thể mình nhìn được, mình có thể mình chạm được, mình có thể mình lắng nghe, mình có thể mình ngửi được. Và thiên nhiên lúc nào nó cũng mới mẻ, nó giống như là một cái trường học đó, mà trọn vẹn nhất, nó không có qua một cái lăng kính hay là một cái quan điểm, một cái tư duy của bất cứ sách vở nào hết. Mỗi người sẽ có một cái cách học khác nhau.